với trò chơi vòng quay kỳ diệu. Trò chơi này các con cùng lắng nghe cô phổ biến cách chơi và luật chơi nhé. Sẽ chia lớp thành 3 đội. Trên màn hình có 6 câu hỏi tương ứng với 6 ô vuông. Nhiệm vụ của các đội sẽ chọn một trong 6 ô trên màn hình tương ứng với các câu hỏi khác nhau. Cô sẽ đọc câu hỏi, các con cùng tìm ra và chọn đáp án đúng. Sau mỗi câu trả lời, đại diện của mỗi đội sẽ lên được ấn vào vòng quay kỳ diệu để chọn số điểm cho đội mình. Đội nào trả lời đúng và quay được nhiều điểm sẽ chiến thắng. Các con đã rõ cách chơi và luật chơi chưa nào?